Chàng trai đang đi trên đường thì thấy chú chó này đang mắc kẹt ở tấm lưới. Anh vội vàng đến xem và giải cứu nó, có vẻ nó đã mắc kẹt ở đây nhiều ngày liền. Anh đặt nó nằm xuống và bắt đầu sơ cứu đơn giản. Anh cho chú chó này uống nước và hô hấp nhân tạo cho nó. Rất may mắn nó đã tỉnh táo. Sau đó anh đem về nhà và sắm cho nó một chiếc nệm thật êm ái. Có vẻ nó còn đang sợ nên còn khá rụt rè. Dần dần nó đã mở lòng với anh, vui vẻ hơn. Chắc hẳn nó đã nhận ra đây là một người chủ nhân mới, anh ta thật ấm áp và tốt bụng.